Triệu Lệ Dĩnh không ngờ rằng đứa con trai cô đã dày công nuôi dưỡng suốt 6 năm lại có thể mang đến thành công lớn lao như vậy cho Phong Thiệu Phong. Vào nửa cuối năm 2025, dường như ngành giải trí đã mất dấu Châu Lia Hinh. Cô vắng mặt tại các sự kiện, vắng bóng trên các chủ đề thịnh hành, và khi các tay săn ảnh thỉnh thoảng bắt gặp cô hoặc đang tắm nắng hoặc đang chìm trong suy nghĩ. Nhiều người tự hỏi, liệu nữ hoàng rating này có đang lên kế hoạch giải nghệ hoàn toàn? Sau đó, vào đầu năm 2026, bộ phim truyền hình Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn của cô ra mắt và đạt được rating cũng như sự đánh giá cao từ giới phê bình. Mọi người nhận ra rằng cô ấy không hề biến mất, cô ấy đã đi nạp năng lượng, thậm chí còn bất ngờ hơn. Trong khi bộ phim đang ăn khách, một bức tranh do con trai 6 tuổi của cô, Siang Siang, vẽ lại bất ngờ trở thành chủ đề nóng. Bản đồ xây dựng thành phố, trong bức tranh trùng hợp thay phản ánh hành động của nhân vật của cô trong phim đã khiến mọi người mỉm cười hiểu ý. Mọi người đột nhiên nhận ra rằng bà thị trưởng quyết đoán và hiệu quả Lee Kyung-ping trong phim có thể đã viết kịch bản dịu dàng nhất dành cho con trai mình ngoài đời thực. Sự mong chờ dành cho bộ phim truyền hình Thị trấn nhỏ, biến cố lớn đã lên tới đỉnh điểm kể từ khi quá trình quay phim kết thúc vào tháng 3 năm 2025. Khán giả đã chờ đợi bộ phim mới của Triệu Lệ Dĩnh gần 1 năm trời. Trong nửa cuối năm 2025, cô gần như biến mất khỏi tầm mắt công chúng, không có tác phẩm mới và rất ít lần xuất hiện trước công chúng. Chính sự khao khát này đã khiến cho buổi ra mắt phim vào năm 2026 tạo ra một tiếng vang lớn. Châu Lia Hinh vào vai Lee Kyung-ping, một thị trưởng được bổ nhiệm đột ngột đến thị trấn Duy Hai. Nhân vật này thoạt đầu không được lòng người, bà ta cứng nhắc, bảo thủ và thiếu linh hoạt khiến người dân trong thị trấn hoài nghi và xa lánh. Kiểu cán bộ ngây thơ này rất khó thể hiện tốt. Diễn xuất quá lố sẽ khiến bà ta khó chịu, trong khi diễn xuất thiếu tự nhiên lại khiến bà ta không thuyết phục. Nhưng ngay khi Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện, nhân vật đã nhập vai một cách tự nhiên. Chiếc áo sơ mi đơn giản, tóc buộc gọn, ánh mắt vừa thể hiện sự vụng về của người mới đến, vừa toát lên tinh thần cứng đầu, không dễ khuất phục. Cô không cần phải la hét để thể hiện sự nghiêm túc, mà nó được ẩn giấu trong từng chi tiết nhỏ. Trong một cảnh, cô đã xảy ra mâu thuẫn với người bạn thân lâu năm của mình vì chuyện công việc. Cô mang trái cây đến nhà bạn thân, đứng trước cửa, giơ tay lên rồi lại hạ xuống, do dự vài giây trước khi gõ cửa. Vừa bước vào, nụ cười của cô có phần gượng gạo, và cô nói nhanh hơn bình thường, lan man về những chuyện vặt vãnh. Cái cảm giác khó xử khi muốn xin lỗi nhưng lại quá kiêu hãnh, muốn xoa dịu căng thẳng nhưng không tìm được cách nào, tất cả đều gói gọn trong 10 phút bồn chồn đó. Người xem, ngay cả qua màn hình, cũng có thể cảm nhận được sự khó chịu của cô, tất cả đều quá chân thực. Một cảnh khác, cuộc tranh cãi với bạn trai nhà báo của cô hoàn toàn đảo ngược những mô típ thường thấy, không có ném đồ đạc, không la hét, và cả hai thậm chí không hề lớn tiếng. Cô chỉ ngồi đó, lắng nghe sự thiếu hiểu biết của bạn trai, mắt cô dần đỏ hoe, môi tái nhợt. Cô cố gắng giải thích nhiều lần, nhưng lời nói nghẹn lại trong cổ họng, và cuối cùng tất cả những gì cô có thể làm là thể hiện vẻ mệt mỏi và bất lực trong ánh mắt. Những cảm xúc phức tạp như oán giận, lo lắng, tình yêu và tội lỗi cuộn trào trên màn ảnh như một cơn sóng thần. Cô ấy đã giúp khán giả hiểu rằng sự suy sụp tinh thần của người trưởng thành thường không phải là sự cuồng loạn, mà là một cơn sóng thần âm thầm bên trong. Đến tập 16, nhân vật Lee Kyung-ping đã được xây dựng vững chắc và khán giả đã dõi theo cô từ sự bị từ chối đến sự chấp nhận, chứng kiến quá trình trưởng thành của một cán bộ cấp cơ sở. Triệu Lệ Dĩnh đã trải qua một đỉnh cao khác trong sự nghiệp, nhưng cô chọn cách biến mất vào nửa cuối năm 2025 vì một lý do rất cá nhân. Trong một cuộc phỏng vấn sau đó, cô tình cờ đề cập rằng một ngày nọ cô nhận ra mình thậm chí không biết con trai mình gần đây bị ám ảnh bởi những tấm thẻ nhỏ là gì. Khoảnh khắc đó là một lời cảnh tỉnh. Cô nhận ra mình đã bỏ lỡ quá nhiều chi tiết trong quá trình trưởng thành của con mình. Vì vậy, cô đã từ chối hầu hết các công việc và trở lại cuộc sống bình thường hơn. Các tay săn ảnh thường xuyên chụp được hình ảnh cô trong trang phục đời thường, ngồi trên ghế đá công cộng, xem con trai mình, Siang Siang, trượt ván ở quảng trường. Hoặc cô sẽ ở nhà với con trai xem phim hoạt hình, nghiên cứu những nhân vật hoạt hình mà trước đây cô từng thấy xa lạ. Siang Siang là một cậu bé 6 tuổi, ở độ tuổi mà trí tưởng tượng của cậu rất phong phú. Châu Lia Hinh thỉnh thoảng chia sẻ những khoảnh khắc trong thế giới của con trai mình trên mạng xã hội, đó không phải là cố tình khoe khoang về con cái mà chỉ là những thước phim vui nhộn của người mẹ. Ví dụ, Siang Siang có thể tự tạo ra những câu chuyện mới cho các nhân vật trong phim hoạt hình, hoặc đặt những câu hỏi kỳ lạ về các tòa nhà trên đường phố. Đầu tháng 1 năm 2026, vào thời điểm bộ phim truyền hình Những sự kiện lớn ở thị trấn nhỏ đang nổi tiếng nhất, Triệu Lệ Dĩnh đã chia sẻ một bức vẽ của Tương Hương. Bức vẽ mang nét vẽ ngây thơ, với những đường cong uốn lượn chia các khu vực khác nhau thành các vân, trong đó có một ngôi nhà nhỏ, một cầu trượt, cây cối và một lá cờ nhỏ xíu. Bên cạnh đó, cô viết thiết kế thành phố tương lai của Tương Hương. Bức vẽ kỳ lạ này đã khiến nhiều khán giả của bộ phim truyền hình kinh ngạc.
Thật trùng hợp trong bộ phim Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, thị trưởng Lý Kỳ Phù để thuyết phục người dân ủng hộ kế hoạch tái phát triển đã đích thân vẽ nên bản thiết kế cho tương lai của thị trấn Nguyệt Hải. Cả trên màn ảnh và ngoài đời thực, mẹ con họ với những nét vẽ khác nhau đã khắc họa tương lai của một thị trấn. Đây giống như một phép ẩn dụ tuyệt đẹp. Trong phim, người mẹ dốc toàn tâm toàn ý xây dựng cả một thị trấn. Ngoài đời thực, bà nuôi dưỡng tuổi thơ của con trai mình thông qua tình bạn và sự đồng hành. Bức tranh của đứa trẻ dường như đã trở thành cầu nối giữa hai thế giới song song của Triệu Lệ Dĩnh. Bảo vệ sự trưởng thành của con trai là điều mà Triệu Lệ Dĩnh không bao giờ thỏa hiệp. Năm 2025, do sự im lặng của cô trước công chúng, một số phương tiện truyền thông đã chuyển sự chú ý sang đời tư của cô. 2 lần chụp ảnh và công khai khuôn mặt con trai cô, Tương Hương. Điều này đã chạm đến điểm nhạy cảm của cô. Không chút do dự, cô đã đưa ra một tuyên bố mạnh mẽ thông qua công ty quản lý của mình, trực tiếp cầu xin giới truyền thông không chụp ảnh hoặc công khai khuôn mặt trẻ vị thành niên và hãy để trẻ em có không gian bình thường để lớn lên. Tuyên bố này không hề chứa đựng những lời lẽ hoa mỹ, khéo léo trong quan hệ công chúng, mà chỉ đơn thuần là thái độ thẳng thắn và sắc bén nhất của một người mẹ. Bà hiểu rõ luật lệ của ngành giải trí hơn bất cứ ai, nhưng bà cũng biết rằng thân phận người mẹ luôn được ưu tiên hơn thân phận người nổi tiếng. Cuộc hôn nhân của cô với Phân Sao Phân từng là một câu chuyện gây xôn xao dư luận. Hai người gặp nhau trên phim trường, tình cảm nhanh chóng nảy nở và sự ra đời của con trai là minh chứng cho hạnh phúc của họ. Tuy nhiên, số phận thật khó lường, cuộc hôn nhân của họ chỉ kéo dài 3 năm trước khi kết thúc trong hòa bình. Sau khi ly hôn, con trai của họ, Siang Siang, trở thành sợi dây gắn kết ấm áp nhất giữa hai người. Thỉnh thoảng, truyền thông đăng tải hình ảnh Phân Sao Phân đón con trai từ trường hoặc đưa con đến bệnh viện. Anh ấy đang làm tròn bổn phận của một người cha, nhưng phần lớn thời gian, anh ấy dường như sống cùng Chao Lia Ying. Từ những thông tin rời rạc mà cô ấy tiết lộ, rõ ràng là cô ấy dành cho con trai mình sự bầu bạn và tự do khám phá nhiều nhất có thể. Khi không quay phim, cô ấy hoàn toàn biến thành mẹ của Siang Siang. Cô ấy nghiêm túc trả lời những câu hỏi kỳ lạ của con trai, xem phim hoạt hình cùng con mà cô cho là ồn ào và thực sự tự hào khi con vẽ được một bức tranh đẹp. Khi bản đồ xây dựng thành phố của cô trở thành chủ đề nóng trên mạng, niềm vui lớn nhất của cô không đến từ sự nổi tiếng bất ngờ, mà chỉ đơn giản là từ suy nghĩ con trai mình thật tuyệt vời. Vì vậy, khi mọi người thấy Triệu Lệ Dĩnh, người có thể gánh vác sự phát triển của cả một thị trấn trong những việc lớn ở thị trấn nhỏ, lại ngồi xổm xuống và bước vào thế giới graffiti của một đứa trẻ 6 tuổi, họ đột nhiên hiểu được lựa chọn biến mất của cô ấy. Đó không phải là sự lười biếng, mà là một hình thức cống hiến khác. Cô ấy đã dành 6 tháng để hòa mình vào cuộc sống thường nhật, thoát khỏi hình ảnh hào nhoáng của nữ diễn viên Triệu Lệ Dĩnh. Cô ấy đi chợ mua rau, đón con ở trường và trải nghiệm những công việc thường nhật, những chi tiết bình dị của cuộc sống làm mẹ. Có lẽ chính những trải nghiệm này đã nuôi dưỡng tài năng diễn xuất của cô. Nỗi lo lắng và bất lực của nam diễn viên Lee Kyu-pin khi đối mặt với sự hiểu lầm của công chúng có lẽ bắt nguồn từ chính kinh nghiệm của anh ấy khi đối phó với những vấn đề khó khăn liên quan đến con cái. Sự nhẹ nhõm và ấm áp của nam diễn viên khi cuối cùng cũng giành được sự tin tưởng cũng có thể xen lẫn niềm vui khi chứng kiến sự tiến bộ dần dần của con trai mình. Cuộc sống và kịch nghệ không bao giờ tách rời nhau. Thành công vang dội của bộ phim Những sự kiện lớn ở thị trấn nhỏ một lần nữa chứng minh sức hút thị trường và khả năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh. Cô không cần dựa vào những chủ đề thịnh hành để duy trì danh tiếng, chỉ cần sự hiện diện của cô, cùng với những tác phẩm chất lượng, đã nói lên tất cả. Bên cạnh đó, bộ phim hoạt hình thiếu nhi được yêu thích bất ngờ cũng hé lộ một khía cạnh khác của cô với vai trò là một người mẹ. Đó không phải là sự hy sinh, mà là vô vàn lựa chọn. Cô ấy không phải lựa chọn giữa sự nghiệp và gia đình, thay vào đó, cô ấy ưu tiên những điều khác nhau vào những thời điểm khác nhau. Cô ấy trau dồi kỹ năng diễn xuất tạo nên hết vai diễn kinh điển này đến vai diễn kinh điển khác trên màn ảnh. Cô ấy trở về với cuộc sống thực, trở thành một người mẹ gần gũi và chân thật trong thời thơ ấu của con trai mình. Ngày nay, con trai của cô, Siang Siang, đang lớn lên khỏe mạnh và hạnh phúc, sở hữu trí tưởng tượng phong phú và sự tò mò về thế giới. Sự xuất sắc này là kết quả của 6 năm tận tâm chăm sóc và bảo vệ chu đáo của Chao Lia Ying. Nó thuộc về chính đứa trẻ, và cũng thuộc về người mẹ đã dốc hết tâm huyết vào việc nuôi dạy con. Tất cả những điều này ý nghĩa và cảm động hơn nhiều so với việc chỉ bàn luận về thành công của ai.